Em biết không ngủ à? Em biết đang muốn dậy, bây giờ dậy chơi đấy. Lại nằm rồi. Cho em lại buồn ngủ rồi. Không biết là bố làm được quần áo cho em chưa? Lại bé. Em bé em hít một tí thôi nhá, rồi để cho ca ca bé rồi nhá. Em bé em. Em mít ơi ngủ đi. Mít ơi ngủ đi, ca ca ngủ đi này. Ca ca bây giờ chỉ có để tâm đến em mít thôi. Em quên mít lắm. Em cũng thương cả ca nữa. Cả ca nữa. Em quên cả ca nữa. Có cái gì đâu. Để hôm nào hết mưa cho lên cho em lên tầng cho em trèo. Nhà cho ca ca với em mít lên tầng trèo nhá. Ca đi đâu đấy ca? Ca ngồi đây. Cho em mượn em bé tí. Em bé em cả. Có cái gì đâu. Cái gì đâu. Không có cái gì. Không cái gì đâu mà ca cứ thôi. Không có cái gì đâu. Thôi kệ. Kệ ca ca. Ô, em ngồi em. Qua con tránh đi. Em ngủ này. Em quên. Con đi ngủ đi em quên. Em ngủ, em đi ngủ đi. Em thương hả? Mẹ không có cái gì. Thì không có cái gì đâu. Càng thích mà. Chẳng có cái gì. Chẳng có cái gì. Em sắp ngủ rồi. Đi đây đi, chạy lại cho em chơi lại lép quả bóng. Em thích chơi, xem em có thích chơi bóng không? Bóng này. Cái bóng này không được cắn nha. Xem mày có chạy lại lấy bóng không? Nhanh đến nè. Ca xuống lấy bóng lên đây đi ca. Đi ca. Đó là chạy đi đâu mất rồi. Cái gì đây bé? Con làm trò gì đó? Con làm trò gì đấy? Ôi trời ơi. Nghĩa đây. Để cho em mít chơi. Nghĩa đây nằm như này. Mệt mỏi lắm. Đừng có bé nhá. Kệ em cho em chơi. Cái này mít này. Thank you.